Có lẽ sáng nay không ít người trong chúng ta khi mở điện thoại ra xem giá vàng đã phải dụi mắt đến vài lần mới dám tin vào những con số đang nhảy múa trên màn hình. Nhưng đó không phải là mơ đâu. Chúng ta đang thực sự chứng kiến một cơn sốt vàng mang tầm lịch sử. Và câu chuyện này nó không chỉ đơn thuần là về tiền bạc, nó là một tín hiệu cho thấy những chuyển dịch cực lớn đang diễn ra trên toàn cầu. Vâng, 190 triệu đồng cho một lượng vàng miếng SJC. Một con số mà chỉ vài năm trước thôi có lẽ không ai dám nghĩ tới, thì bây giờ nó lại đang là hiện thực ngay trước mắt. Vậy thì rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra? Tại sao vàng lại có thể tăng phi mãi đến như vậy? Để bóc tách và hiểu rõ ngọn ngành câu chuyện này, chúng ta sẽ cùng nhau đi qua 5 phần chính, bắt đầu từ chính cơn sốt lịch sử này, rồi đến sự lúng túng của nền kinh tế Mỹ, ván cờ địa chính trị của các cường quốc, những tin đồn và sự thật ở Việt Nam, và cuối cùng là 3 kịch bản có thể xảy ra trong tương lai. Đầu tiên nhé, chúng ta cần phải hiểu rằng đợt tăng giá này nó rất lạ. Nó không còn đi theo những quy luật cung cầu thông thường nữa. Đây thực chất là dấu hiệu của một sự hoảng loạn mang tính hệ thống, khi mà niềm tin vào hệ thống tiền tệ hiện tại đang bị lung lay dữ dội. Điều mà khiến tất cả mọi người phải kinh ngạc chính là tốc độ tăng giá. Thử tưởng tượng xem, chỉ trong vòng 30 ngày thôi, giá vàng thế giới đã vọt lên khoảng 920 đô la. Để dễ hình dung, cái mức tăng này của một tháng nó đã bằng cả chu kỳ tăng giá của nhiều năm về trước cộng lại. Một tốc độ như vậy cho thấy chắc chắn có điều gì đó rất bất thường đang diễn ra. So với cùng kỳ năm ngoái, giá vàng đã tăng đến 92%. Con số này không chỉ nói về lợi nhuận đâu, nó đang hét lên một sự thật đáng lo ngại. Dòng tiền trên khắp thế giới đang tuyệt vọng tìm kiếm một nơi trú ẩn, bất cứ thứ gì là tài sản thực. Nhưng tại sao lại phải trú ẩn? Câu trả lời nằm ở chính đồng tiền đang định giá cho vàng. Và bây giờ, chúng ta sẽ nói đến nguyên nhân tài chính cốt lõi nhất, đó là sự mất niềm tin vào đồng đô la Mỹ. Cả thế giới dường như đang nhìn thấy một gã khổng lồ đang bị mắc kẹt trong chính cái bẫy nợ mà mình tạo ra. Ở đây có một thuật ngữ kinh tế nghe hơi phức tạp một chút, đó là tài khóa áp đảo tiền tệ. Nhưng nói một cách nôm na dễ hiểu thế này thôi, đó là tình huống khi mà chính phủ tiêu tiền quá tay, đến mức dồn ngân hàng trung ương vào chân tường. Hãy hình dung câu chuyện thế này cho dễ nhé. Chính phủ Mỹ giống như một người đang nợ ngập đầu vì chi tiêu không kiểm soát. Còn Cục Dự trữ Liên bang, tức là Fed, thì lại là người đang cầm cái chìa khóa lãi suất. Bình thường, khi lạm phát cao, Fed sẽ tăng lãi suất để kiềm chế. Nhưng bây giờ thì không được. Nếu Fed dám tăng lãi suất, chính phủ Mỹ có nguy cơ vỡ nợ ngay lập tức vì không trả nổi tiền lãi. Thế là Fed bị trói tay. Họ không dám tăng lãi suất và chỉ còn một lựa chọn duy nhất, in thêm tiền. Mà quy luật muôn đời rồi, cứ in thêm tiền thì tiền sẽ mất giá. Nếu sự yếu kém của kinh tế là một thùng thuốc súng, thì địa chính trị chính là que diêm đang cháy. Những căng thẳng âm ỉ trên khắp thế giới đang chuẩn bị châm ngòi cho một vụ nổ trong toàn bộ hệ thống tài chính. Vậy tại sao Greenland lại trở thành tâm điểm? Trong mắt các nhà chiến lược Mỹ, Greenland không chỉ là một hòn đảo băng giá, nó là yết hầu, là vị trí sống còn. Đây vừa là nơi đặt hệ thống phòng thủ tên lửa quan trọng, lại vừa chứa một trữ lượng đất hiếm khổng lồ. Chính cuộc tranh giành quyền kiểm soát nơi này đang tạo ra sự bất ổn cực lớn giữa các cường quốc. Và sự bất ổn đó là thứ khiến các nhà đầu tư toàn cầu sợ hãi, buộc họ phải tìm đến vàng như một hầm trú ẩn an toàn. Và điều này đã dẫn đến một cuộc khẩu chiến gây chấn động. Ngay tại diễn đàn Davos, Tổng thống Mỹ đã có những lời lẽ được cho là hạ thấp Thủ tướng Canada, một đồng minh cực kỳ thân cận, thậm chí còn đe dọa thuế 100%. Hành động này thực sự đã khiến giới đầu tư toàn cầu hoảng sợ. Họ bắt đầu tự hỏi, đến cả đồng minh thân thiết mà Mỹ còn đối xử như vậy, thì tài sản của họ gửi ở Mỹ liệu có còn an toàn hay không? Và trong khi phương Tây đang có những rạn nứt từ bên trong, thì một cường quốc khác lại nhìn thấy cơ hội vàng. Trung Quốc đang âm thầm triển khai một chiến lược rất dài hạn, tận dụng chính sự hỗn loạn này để phá vỡ thế độc tôn của đồng đô la. Trung Quốc hiểu rất rõ rằng chừng nào thế giới còn phụ thuộc vào đô la thì vận mệnh của họ vẫn nằm trong tay Mỹ. Chính vì vậy họ đã quyết tâm xây một con đường riêng. Họ bắt đầu bán tháo trái phiếu chính phủ Mỹ và dùng tiền đó để mua hàng nghìn tấn vàng vật chất. Mục tiêu cuối cùng là dùng chính số vàng này để bảo chứng cho đồng nhân dân tệ, tạo ra một hệ thống tài chính song song, một sự thay thế cho hệ thống đô la. Rồi, bây giờ chúng ta hãy tạm gác lại câu chuyện thế giới để quay về Việt Nam. Bởi vì ngoài những yếu tố toàn cầu kia, thị trường trong nước còn đang bị khuấy động bởi một tin đồn cụ thể, gây ra không ít lo sợ và càng đổ thêm dầu vào lửa. Câu hỏi đang gây hoang mang nhiều nhất trên mạng xã hội những ngày qua là: liệu việc đeo vàng, cất giữ vàng trong nhà mà không có hóa đơn chứng từ thì có bị công an tịch thu theo Nghị định 340 hay không?
Câu trả lời dứt khoát và rõ ràng là không. Tin đồn đó hoàn toàn sai sự thật. Điểm mấu chốt ở đây là gì? Nghị định 340 đúng là có quy định phạt rất nặng và tịch thu vàng, nhưng nó chỉ áp dụng cho các hành vi kinh doanh và buôn bán trái phép thôi. Ví dụ như buôn lậu vàng qua biên giới hay mở tiệm vàng mà không có giấy phép. Hoàn toàn không có một quy định nào nhắm vào người dân bình thường đang đeo nhẫn cưới hay là cất vài cái vàng trong tủ để làm của để danh cả. Vậy thì sau tất cả những biến động này, tương lai sẽ đi về đâu? Giá vàng sẽ tiếp tục tăng, đi ngang hay là giảm? Dựa trên các phân tích, chúng ta có thể hình dung ra 3 kịch bản chính có thể xảy ra. Kịch bản đầu tiên gọi là siêu châu kỳ, có xác suất xảy ra là 40%. Nếu chiến tranh thương mại Mỹ-Canada tiếp tục leo thang, giá vàng hoàn toàn có thể vượt mốc 200 triệu đồng. Kịch bản thứ hai, bình thường mới, cũng có xác suất 40%. Trong trường hợp này, các bên tạm thời hòa hoãn, căng thẳng ổn định lại, thì giá vàng sẽ đi ngang quanh mốc 190 triệu. Và kịch bản cuối cùng, vàng tụt dốc, chỉ có 20% khả năng xảy ra. Kịch bản này đòi hỏi hòa bình phải được lặp lại trên toàn thế giới và đồng đô la Mỹ mạnh trở lại, một điều cực kỳ khó trong bối cảnh hiện tại. Rõ ràng là cơn sốt vàng mà chúng ta đang chứng kiến không chỉ đơn thuần là câu chuyện giá cả lên xuống, nó giống như một tiếng chuông báo hiệu những sự dịch chuyển vô cùng sâu sắc mang tính cấu trúc trong cán cân quyền lực toàn cầu. Chúng ta đang được sống trong một giai đoạn có lẽ là bất ổn bậc nhất của thế kỷ 21, và câu hỏi lớn cuối cùng được đặt ra là phải chăng tất cả những hỗn loạn này chính là những cơn đau đẻ cho sự ra đời của một trật tự thế giới hoàn toàn mới? If you enjoy this video, please like, share, subscribe and hit the bell to the later update from my channel. Thank you for watching till the end and see you in the next video.